Ngựa trạm đi, lửa buộc vàng chạy, lợi ở phía tây. Đại mạc mênh mông, khí hậu phức tạp, môi trường khắc nghiệt. Nhưng vùng đất hoang vu như vậy lại là con đường trọng yếu để buôn bán qua lại, cũng thu hút một băng cướp sa mạc chiếm đóng ở đây. Mặc sức cướp bóc, đội buôn đi ngang qua. Đi, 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 đi. Tiêu sư Tiểu Mang, cướp sa mạc hùng ngũ. Cô nương, bọn ta không giết phụ nữ, để hàng lại ra khỏi Đại Mạc mà xuất giá đi. Đừng hòng. Đi, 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 đi. Muốn cướp hàng, giết ta trước đã. Muốn chết à? Cô nương, để quên túi nước ở nhà trọ này. Truy mã, cô ta đã ra khỏi nhà trọ của ngươi. Ai cướp được trước thì là của người đó. 300 lượng cứu mạng của cô làm không? Lúc nãy xem như tặng. 100 lượng, giết sạch bọn chúng. 250 bảo vệ cô và hàng. Truy mã, ta liều với ngươi. Kẻ ác miền Tây, Truy mã. Truy mã, mối thù này ta nhớ rồi đấy. Sớm muộn sẽ trả thù ngươi. Cút. Đi, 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 đi. Đợi đã. Đây là đường về nhà trọ Tây Hành. Cô còn đường nào khác để đi sao? Người cứu người dứt khoát cứu đến cùng. Đưa ta ra khỏi sa mạc đi. Nếu muốn sống sót ra khỏi sa mạc này thì đừng hòng mang đi bất cứ thứ gì. Ngươi cũng giống băng cướp sa mạc kia, không phải là người tốt gì cả. Ta làm việc chỉ xem tình trạng, không phân tốt xấu. Rốt cuộc tại sao ngươi lại cứu ta? Nhà trọ Tây Hành thiếu một trưởng quỹ. Dựa vào đâu mà ta để ngươi có cả người lẫn tiền? Cô tự liệu mà làm đi. Đi. Hành vi gọi là thu phí bảo vệ, thực chất là giữ gìn trị an của Truy mã, khiến bọn cướp sa mạc xem hắn và nhà trọ Tây Hành là cái gai trong mắt. Nhà trọ Tây Hành nhưng cũng cưu mang sự bình yên ngắn ngủi cho sa mạc. 1 năm sau, mãi đến khi có một cô gái kéo rương xuất hiện, một lần nữa gây nên một trận mưa máu gió tanh. Hết rồi. Cũng hết rồi. Cái này được đấy, cầm lấy. Không có gì cả.
Hết rồi. Hết rồi, hết cả rồi. Không tìm thấy nước. Lãng khách sát thủ Hoàng Lương. Mấy tên này cũng đều không có nước. Bạch Lộc, cô ta kéo theo rương đồ, có thể chạy bao xa? Mấy mươi dặm quanh đây chỉ có một nhà trọ Tây Hành. Bảo họ chuẩn bị đủ túi nước. Đã lục soát hết rồi, thực sự không có nước. Đựng đầy máu vào. Nhà trọ Tây Hành, đưa tiền, đặt xong rút tay ra. Ngũ ca, Huynh nói xem con ả kia có đến đây không? Cô ta hết chỗ để đi rồi. Đây là địa bàn của kẻ ác miền Tây mà. Sợ gì chứ? Tiền lão gia và Mạnh công tử cũng đã đến rồi. Mau đặt cược đi, đặt xong rút tay. Thu tiền. Lái buôn sát cấp nhỉ, đồ cẩu. Bất kể là dừng chân ngủ lại hay giết người cướp hàng, đã vào nhà trọ của ta thì phải tuân theo quy tắc của ta. Quy tắc của ta chính là giết người đền mạng, đánh nhau đền tiền. Thêm nữa là phí bảo vệ. Nộp phí bảo vệ, ăn uống no say, sống lâu trăm tuổi. Không nộp thì mau cút xéo. Nào, chơi tiếp. Đặt xong rút tay. Xuống đây đi, đừng làm mình xấu mặt nữa. Lưu Sơn. Có hầu bàn của nhà trọ Lưu Sơn, hình địa. Có hầu bàn của nhà trọ hình địa. Dỡ sân khấu của huynh ấy. Tứ đại cao thủ của băng cướp sa mạc Tiền Bất Lậu. Sao hôm nay Tiền lão gia rảnh rỗi đến đây vậy? Đừng biết rõ mà còn hỏi. Mỗi lần về đều quá chén. Có thể đổi tiết mục khác không? Huynh ấy vẫn rầu trong lòng còn gì. Hiện giờ thu hoạch không tốt, tình thế biên lại xấu, đội buôn các nơi, quanh năm chẳng gặp được mấy lần. Việc làm ăn của nhà trọ thực sự quá khó khăn. Ngũ khôi thủ này, lục này, ngươi ăn đòn đi. Đến lượt ngươi rồi. Hôm nay cũng không biết làm sao đột nhiên xuất hiện nhiều người như vậy. Thường ngày thực sự không thế này. Quả thực là chuyện bất ngờ. Tứ đại cao thủ băng cướp sa mạc Mạnh Thư Sinh. Tứ đại cao thủ băng cướp sa mạc Hùng Ngũ. Nếu truy mã còn không trả tiền, ta sẽ cho hắn biết thế nào là bất ngờ thực sự. Ông chủ tiệm gọi nhiều chó đến thế này, có đủ chia thịt không? Các vị lại hát dở nào vậy? Đóng cửa đánh chó. Lại là dở này. Tiền lão gia, sa mạc khó sống như vậy, không thể lại gà nhà chọi nhau nữa chứ. Hòa khí sinh tài, hòa khí sinh tài. Nếu ông chủ Truy đã tỉnh, vậy thì chúng ta bàn chuyện nghiêm chỉnh. Tiền lương thực và dầu của các người mấy tháng trước vẫn chưa kết sổ đâu. Tháng trước lại lấy 5 con dê. Trên này đều có dấu chân tay của ngươi. Tổng cộng là 654 lượng. Thực sự không phải là ta muốn ăn quỵt. Quả thực không xoay nổi tiền. Đợi vào hạ, thương khách khởi sắc hơn. Tiền phải trả sẽ không thiếu một đồng nào. Hồi trước là ai nói nhà trọ Tây Hành chỉ buôn bán không ăn cướp? Là ta. Vậy bây giờ ngươi có khác gì ăn cướp không? Không chừa một đường sống như vậy, trực tiếp đóng cửa nhà trọ. Ta xem ông đi đâu phi tan dở hàng ăn cướp. Không trả tiền thì đập tiệm của ngươi. Ngươi đập thử xem. Nóng nảy như vậy, uống ngụm rượu hạ hỏa đi. Sương nhắm với rượu, càng uống càng phê. Đồ ngu này, nói với người bao nhiêu lần rồi. Uống rượu hỏng chuyện. Nếu ông chủ Truy đã khó khăn đến thế, vậy thì gán nhà trọ cho ta đi. Thì ra dở kịch mà ông chủ Tiền thực sự muốn hát là tu hú chiếm chỗ. Dù gì ngươi cũng không làm ăn tiếp được nữa. Chỉ cần ta đồng ý, món nợ trước đó xóa. Ngoài ra còn cho ngươi thêm một lượng. Ông mơ đi.
Ông để ta cân nhắc đã. Ta đi làm vài món nhắm rượu. Đây là vụ làm ăn lớn, phải từ từ bàn. Cho thêm chút gia vị. Muội làm người có thể lịch sự chút không? Nhà trọ sắp bị kẻ khác chiếm rồi còn giữ khư cái quy tắc của huynh à? Lão cáo già này chắc chắn có vấn đề. 3 người trong tứ đại cao thủ cướp sa mạc cũng ra mặt. Nhà trọ Tây Hành vẫn chưa có thể diện đến vậy đâu. Ta mặc kệ chúng đến vì cái gì? Kết cục của việc dòm ngó nhà trọ chính là bị chôn thay ở sa mạc. Trên cổ muội treo bùn cầu à? Ta... Đầu bếp nhà trọ Đao Hữu Thức. Trò hạ độc, muội có chơi lại Mạnh công tử không? Tứ đại cao thủ băng cướp sa mạc Sa Vô Tình, Tiểu Nhị, một đĩa đậu phộng, một giò rượu hoa đào. Được. Sa Vô Tình không thích góp vui nhất. Sao cũng đến đây? Cô nói xem, cô luôn che mặt không cho người khác thấy, có phải đỏng đảnh quá không? Cuối cùng cô cũng chủ động chạm vào ta rồi. Cút xéo. Được. Nếu là ta thì đã tát một cú đập chết hắn rồi. Cấm đánh cấm giết không phải là quy tắc của nhà trọ cô sao? Đập chết rồi thì không tính. Rượu này không sạch sẽ nữa. Rượu hoa đào ta mới ủ, lát nữa mang đến cho cô. Tiểu Mang, có người phụ nữ kéo rương nào đến đây ở không? Phụ nữ kéo rương? Hiện giờ tứ đại cao thủ đến đông đủ rồi, có người treo thưởng. Chỉ cần mang rương đến nhà trọ Tây Hành thì có thể đổi lấy 5 thỏi vàng. Thì ra tiền bất lậu sợ chúng ta chặn đường tài lộc của ông ta. Ông ta tưởng gọi đông người đến thì làm được gì sao? Nhìn trời tối quá, hôm nay sẽ có bão cát. Bão cát đã đến thì không ai đi được. Vở kịch này không bình thường, phải làm theo kịch bản của chúng ta. Bé, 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 bé. Mở. Có rồi. Lão Tiền, ông thắng nhiều vậy rồi ghét nổi không? Của ta hết. Khoan đã, làm gì đấy? Ván nào ông cũng thắng. Không phải ông ăn gian đấy. Dớ dẫn. Lúc ta đây lắc xúc sắc, ngươi vẫn còn ở trong bụng mẹ đấy. Ông đừng cãi. Uống ngụm trà bình tĩnh lại đi. Tiền lão gia, đồ của ông rơi rồi. Không phải của ta. Đúng là ông ăn gian. Rơi từ ống tay áo của ông ra mà. Cướp tiền lại cho ta. Đưa đây. Cần tiền hay cần mạng? Ngồi xuống. Cô không cần tiền nữa à? Chỉ chút xíu này còn không đủ ta mua con dê đâu. Mỹ Nhân, vậy chẳng lẽ cô đến để làm ăn lớn à? Không lớn, cùng lắm chỉ nuôi vài nghìn con dê mà thôi. Nếu không vì lạc đường đi nhầm vào sa mạc, ta đã về nhà ăn thịt dê từ lâu rồi. Ngươi làm gì đấy? Chơi gian thì phải phạt tiền. Phạt mẹ ngươi đấy. Mẹ ngươi không đáng tiền. Muội muội của ngươi thì còn bán được. Đồ đàn bà thối. Hôm nay đến làm chuyện lớn hả? Ngươi làm chuyện lớn gì vậy? Nói ra nghe xem nào.
cái ghế. 3 cái, 3 cái ghế. Đánh người đền tiền, giết người đền mạng. Vô số bát đũa và nến. Ngay cả người già cũng đánh, đồ bất chính. Đánh người chỉ là kính trọng người đấy. Người thối thế, mấy ngày chưa tắm rồi. Ông đây không bao giờ tắm. Một cái ghế cao. Rượu. 1 giờ rượu hoa đào. Rượu hoa đào. 2 giò. 3 giờ rượu hoa đào. 3 cái bàn ghế. 4 cái. 5 cái. 7, 8, 9, 10. Sao ồn ào quá vậy? Ồn lắm hả? 3 đánh 3 mới công bằng. Ta quay về trong lửa. 1 cây đàn cũ. Đàn cũ. Xong việc. Đi. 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 Tổng cộng 656 lượng. Tính lại đi. Tẩu thuốc của ta thì sao? Quạt của ta thì sao? Sao không tính? Tổng cộng 685 lượng. Vừa lòng chưa? Bảo bối của hai bọn ta chỉ đáng 1 lượng. Cây đàn cổ rách nát là của người 30 lượng. Phải đấy. Kiệt tác của bậc thầy. Bậc thầy nào? Vô tình, quả thực đáng cái giá đó. Dớ dẫn. Đây là hắc điếm. Ngươi im mồm đi. Trừ nợ cũ, các ngươi còn nợ 1 lượng. Đưa tiền. Ngươi ăn cướp. Tiền lão gia ông thế này là không đúng rồi. Ông cầm đầu đánh nhau ở tiệm của ta, phá hỏng quy tắc của ta, không thể không truy cứu. Vô tình. Đánh nhau có thể thua, phong độ không thể mất. Kỹ thuật không bằng người ta. Ta nhận thua. Ông Tiểu Truy, hôm nay có bão cát. Mấy người bọn ta tạm ở 1 đêm có được không? Được. Trả tiền là được. Các vị anh hùng có ở lại luôn không? Các người cút hết cho ta. Hôm nay không làm ăn được nữa. Đóng cửa đi. Đóng cửa. Ai không có mắt vậy lại đến vào lúc này? Không giận khách nữa, mau cút đi. Mở cửa ra, bão cát đến rồi. Mau kéo vào. Dẫn khách lên phòng. Được.
bưng lên. Ngươi nói xem, là cái rương đó sao? Chắc chắn phải. Sáng dạ ra đi. Người phụ nữ này không đơn giản đâu. Nghỉ ngơi cho khỏe đi. Có hài lòng về căn phòng không? Nghe nói nhà trọ Tây Hành chỉ buôn bán không ăn cướp. Là thật chứ? Là thật. Cô nương ngất xỉu trước cửa nhà trọ, chẳng lẽ có kẻ xấu truy đuổi? Người nói chuyện này làm gì? Cô xem nhé, nhà trọ của ta không những phụ trách ăn ở, còn phụ trách bảo vệ. Phòng số 9 của cô là có cấp độ bảo vệ cao nhất. Cho hỏi cô nương có hài lòng không? Ta hài lòng. Cô nương muốn ở lại bao lâu? Bảo Cát dừng là đi ngay. Tính cô một đêm. Có kiêng kỵ món gì không? Không. Cần bổ sung lương khô và nước không? Cần. Đồ gì cần ký gửi không? Không có. Tổng cộng là 30 lượng. Cô nương có ý kiến gì khác không? Thêm một thùng nước nóng. Nước nóng xem như tặng đi. Căn phòng này không giống như những phòng khác. Cô nương muốn ra ngoài thì kéo cái chuông trên đỉnh đầu, sẽ có người đến dẫn cô. Ta không ra ngoài, vậy càng tốt. Đây lại là thứ gì nữa? Đừng hỏi nhiều như vậy. Muốn xem rương của người ta à? Chuyện gì cũng không giấu nổi đệ. Tỷ còn vô liêm sỉ hơn cả bọn cướp sa mạc đấy. Quy tắc thì sao? 5 thỏi vàng đấy. Chúng ta mở nhà trọ chỉ kiếm phí bảo vệ. Nhà trọ của ta có quyền quyết. Là nhà trọ của huynh ấy. Ta cũng có phần. Còn không đi. Lộc Nhiên, đây là quân lệnh. Đi. Cha, đi mau. Bắt buộc phải đưa rương đến kinh thành. Cha. Lộc Nhi, cha, chạy mau. Đi. Đi, đuổi theo. Các ngươi đều không gõ cửa sao? Trong sa mạc không có quy tắc này. Cô nhìn thấy gì rồi? Chẳng có gì mới mẻ. Hay là ta cũng cho cô xem nhé. Không cần. Ăn nhiều thịt dê tốt cho vết thương. Cảm ơn. Có chuyện gì thì cô rung chuông. Không rung cô cũng đến đấy thôi. Ta sợ tiếng chuông bé quá không nghe thấy. Vậy cô lấy thêm vài cái chuông đến đây. Ta đảm bảo sẽ làm cô nghe thấy. Được. Ta cho cô rung đã đời. Còn nữa, bộ đồ này của cô không mặc được nữa. Ta lấy bộ mới cho cô. Dù gì dáng người hai chúng ta cũng không chênh nhau mấy. Nhớ mang thùng đi. Chuông reng lên.
Muội muội xem kìa, ca ca ôm lấy muội. Hết phòng rồi, tự tìm đường sống đi. Gõ cả nửa ngày mới mở cửa, không làm ăn nữa à? Đông người thế này, hết phòng rồi. Bên ngoài bão cát lớn quá, có chỗ dừng chân là được. Bão cát lớn thế này mà còn đi lại trong sa mạc, xem ra có chuyện quan trọng. Bà chủ có mắt nhìn đấy. Đoàn buôn bọn tôi bị lạc một người, phụ nữ, xách theo một cái rương lớn. Không biết bà chủ có nhìn thấy không? Chở bọn ta vào Nam ra Bắc, người xách theo rương đầy ra. Không để ý. Cô ta rất trẻ, trông cũng rất đẹp. Ngươi thấy ta có đẹp không? Đẹp. Đều đẹp cả. Bà chủ giúp cho. Chỉ còn một nhà kho thôi, thích thì ở. Chắc chắn đám người này đang nhắm vào cái rương. Chưa biết chừng chính là người treo giải năm thỏi vàng. Giết bọn chúng. Vàng thỏi là của chúng ta rồi. Đồ ngu. Cái bát mẻ này phải đền 20 văn tiền đấy. Ngươi kiềm chế chút được không? Ngươi. Được. Chúng ta không thể chịu thiệt mãi được. Cho dù không lục lọi được 5 thỏi vàng cũng không thể về tay không. Vậy ông muốn thế nào? Công khai không được thì chúng ta làm âm thầm. Đã tìm hiểu rõ nhà trọ chưa? Tìm hiểu rõ rồi. Lái buôn sát cáp nhĩ 13 người, thủ lĩnh tên đồ cẩu, tứ đại cao thủ của băng cướp sa mạc cũng đều có mặt. Quả thực các phòng đều kín chỗ, không có vết tích của Bạch Lộc. Có điều theo ta quan sát, rất có khả năng nhà trọ này vẫn còn phòng ngầm. Tìm ra nó. Đợi giờ tuất vừa tắt đèn sẽ hành động. Rõ. Cốt hoang tiêu tan, thành lũy đã bằng. Nhà Hán từng nói giao chiến. Tại đây oan hồn muôn cổ cớ sao vẫn còn. Mưa rơi gió thổi, nghe tiếng chiến chinh. Truy Mã huynh cũng từng trải nơi xa trường, học đòi văn vẽ mà thôi. Sa mạc vô tình, người có tình, chi bằng cạn chén này. Được. Rượu đêm nay không tính tiền cô. Đã chuẩn bị xong rồi. Đêm nay mọi người cố thủ hương vị. Biết rồi. Truy Mã huynh, ta vẫn luôn muốn hỏi huynh một câu. Nơi này cát vàng trăm dặm, tối tăm mịt mù, cớ sao lại đến đây? Cô thì vì sao lại đến? Ta chỉ có thể cho huynh biết. Ta sinh ra trong nhà lao tử tù.
Chớ hỏi tương lai quá khứ, chỉ mong hiện tại yên vui. Sa mạc tàn khốc như vậy, lấy đâu ra yên vui? Chính là vì tàn khốc như vậy nên một bữa ăn ngon, một chén rượu nồng mới trở nên quý báu đến thế. Chẳng lẽ Truy Mã huynh chưa từng nghĩ đến Trừng Ác Khuyến Thiện làm đại anh hùng một lần? Trừng Ác Khuyến Thiện không tránh khỏi đánh đánh giết giết, đôi tay ta vẫn thích gãi bàn tính hơn. Anh hùng thì cứ để cho những kẻ rảnh rỗi sinh nông nổi làm đi. Ta nằm mơ cũng muốn đôi tay ta được như đàn ông, cầm dao mát kéo cung lớn, nhưng lại chỉ có thể chơi những trò giặt giảnh như gãi đàn mài mực, không thể làm nên chuyện lớn. Ta lại thấy gãi đàn mài mực càng có thể dỗ về lòng người, tốt hơn múa thương múa kiếm nhiều. Không ngờ kẻ ác miền Tây lại có lòng dạ Bồ Tát như vậy. Bồ Tát phổ độ chúng sinh, ta chỉ độ người nộp phí bảo vệ thôi. Nhưng ta thấy người cần độ nhất là bản thân huynh. Chẳng mấy khi có đêm nay, gãi cho ta một khúc đi. Cớ sao tiếng đàn rối ren như vậy? Vì thù hận. Trần thế như thủy triều, con người chẳng qua là giọt nước mà thôi. Cần gì làm khó bản thân? Ta không có tu dưỡng như huynh. Chỉ khi giết sạch mọi kẻ thù thì lòng ta mới được yên ổn. Ta thì thà rằng huynh đi một số ân oán, chưa chắc đã vậy. Sao nhìn ra được? Ta có thể nhìn ra nỗi sợ trong lòng huynh. Ta sợ gì? Huynh phải hỏi bản thân huynh là thứ gì khiến huynh quyết chí lãng quên, nhưng từ đầu đến cuối vẫn không quên được. Bão cát ngoài kia khỏi vào nhà trọ rồi. Bão cát càng lớn, bạc sẽ càng nhiều. Không dễ như vậy đâu nhỉ? Đúng là không dễ. Vì vậy không thể uống rượu nữa. Nhưng cái này thì được. Mỗi ngày một hạt thủy tử, thầy Lan tránh xa cung. Ta về trước đây. Ngủ ngon. Ta không bao giờ ngủ. Mới vậy đã chịu không nổi. Ngươi xong chưa vậy? Sắp rồi. Ngươi nhanh lên, ta không đợi nổi nữa. Xong rồi. Hai vị có nhã hứng quá. Ngươi tránh ra cho ta. Cửa cũng không gõ. Đồ thô lỗ nhà ngươi. Sớm muộn gì ta cũng đốt hắc điếm của ngươi. Ông chủ Truy,
Không cần so đo với gã thua lỗ kia. Không đâu, hắn chưa lấy đồ đi. Nghĩa là sao? Làm sao lấy đồ đi thì đưa về như thế. Nếu không, ta khiến ngươi không sinh được con trai. Từ lúc nào mà con trai ta đến lượt ngươi quản? Ta cứ muốn quản thì sao? Chúng ta đừng như vậy. Trong nhà ta có một bầy phụ nữ phải nuôi nữa. Hay thế này đi, đồ và phụ nữ ta đều chia cho ngươi một ít. Có lớn bằng này không? Ta trả. Cái này là ta nhặt được từ ngoài nhà kho. Ngươi xem có phải là của ông chủ tiền không? Một chiêu chặt đứt xương cốt toàn thân, tuyệt đối là cao thủ hàng đầu. Không phải do ta làm. Vậy ngươi cũng phải đền mạng. Khoan, chúng ta làm một vụ giao dịch thế nào? Người phụ nữ kéo rương mà các ngươi muốn tìm trốn ngay trong nhà trọ. Nói tiếp đi. Ông chủ và người làm của nhà trọ này đều là cao thủ. Hơn nữa bẫy ngầm tầng tầng lớp lớp. Hai vị này bị trúng kế đấy. Ta khuyên các người nhất định phải cẩn thận. Vụ giao dịch này, người muốn cái gì? Đều là người thông minh. Chi bằng thẳng thắn một chút. Mang 5 thỏi vàng của ngươi ra đây ta xem thử. Để nói xem truy mã có gì để nói với cô gái kia chứ. Thành ra thế này thì cũng phải cho người ta một lời giải thích. Nhớ để những người khác trong nhà trọ biết. Sau này sẽ không tốt cho thanh danh chúng ta. Thanh danh một mình huynh ấy còn hơn mấy người chúng ta. Đại ca nói ai cũng không được động vào cái rương này. Ta chỉ muốn xem thử rốt cuộc trong này có gì thôi. Vậy cũng không được. Tỷ phải được đại ca đồng ý đã. Có phải huynh ấy đánh rắm đệ cũng thấy thơm không? Nếu nhà trọ này sập, ta xem thử huynh ấy đi đâu làm đại ca. Dù gì đại ca cũng nói rồi, chúng ta không làm cướp. Không làm cướp. Ta không quản lý tốt người của mình. Xin lỗi cô. Chuyện trộm đồ ngay trong tiệm mình mà truyền ra ngoài, kẻ ác miệng tay nhà ngươi cũng đừng hòng kiếm ăn nữa. Hiện nay không còn nhiều nhà trọ không trộm cướp đâu. Hay là cô đừng đi nữa. Ta cho cô ở miễn phí vài ngày xem như bồi thường. Ta không ở thêm được. Bão cát vừa dừng là ta đi ngay. Cô nương, sa mạc này không dễ đi như cô tưởng đâu. Ta đề nghị cô suy nghĩ cho kỹ. Lát nữa ta tấn công, ngươi phòng thủ. Ta tấn công, ngươi phòng thủ. Không, ta tấn công, ngươi phòng thủ. Ta tấn công. Sao ông về rồi? Bọn ta đang định đi cứu ông đây. Phải đó, bọn giặc oa này không dễ đối phó đâu. Giặc oa? Vậy kẻ treo giải 5 thỏi vàng có phải bọn chúng không? Không phải, bọn chúng không cần rương, chỉ cần người. Nếu chúng ta không giao người ra e rằng khó mà giữ mạng. Ta đi giết hết bọn chúng. Đừng mơ nữa, chúng có súng. Súng? Vậy chúng ta còn đợi gì nữa? Máu chảy thôi, không kịp nữa. Chúng mai phục ở ngoài cửa rồi. Ai bước ra thì xử người đó, không chạy được đâu. Bao nhiêu tiền thì bảo đảm ta ra được sa mạc? Bao nhiêu tiền cũng không đảm bảo được, trừ phi cô để lại cái rương. Nếu ta không để lại thì sao? Ở đây ta có thể bảo vệ cô an toàn, nhưng ra khỏi cánh cửa này thì sao? Dựa vào bản thân ta. Cô đã trở thành mục tiêu của sa mạc này rồi. Cô có biết cô phải đi qua bao nhiêu cửa ải không? Ta không quan tâm. Một cô nương rất tốt, nhưng đáng tiếc đầu óc không lanh lợi.
Ta tin ngươi không giống những người khác. Ta cũng tin thanh danh lẫy lừng của nhà trọ Tây Hành. Chén rượu này ta cạn trước để tỏ lòng tôn kính. Đợi chút. Căn phòng của cô không ở được nữa. Cô cứ ở lại đây, ngủ một giấc thật ngon. Bảo cát dừng thì ta gọi cô. Không được. Đây là phòng huynh, dựa vào đâu mà cho cô ta ở. Ở trên đây chỉ có 2 phòng. Cô ấy chỉ có thể ở lại đây. Ta bảo quản đồ đạc giúp cô. Không được. Ta lấy tính mạng ra bảo đảm không mất được đâu. Giận rồi à? Ta còn chưa ngủ phòng huynh bao giờ. Sau này ngày nào muội cũng ngủ thoải mái. Ai thèm chứ. Đây là nhà trọ của muội, muội có quyền quyết. Vậy huynh còn liều mạng vì cô ta như thế, còn không thu tiền nữa. Vì muội có lỗi trước mà, nên ta phải bồi thường cho cô ấy. Nghề mở nhà trọ xưa nay là đục nước béo cò. Nếu cậu không nghe lời thì nấu nó. Đầu óc của muội lệch lạc rồi. Chứng chỉnh lại cho ta. Huynh lạ lắm đấy. Nói, có phải huynh muốn giữ cả người và Rương ở lại không? Vẫn là muội hiểu ta. Một mình giống cái như muội là ta sắp chổng gió lên trời rồi. Huynh có phải ba ba đâu. Ta sắp biến thành ba ba rồi. Muội cười lên vẫn đẹp hơn. Đã đổi chăn đệm mới cho cô rồi. Sao ở đây lại có ký hiệu Lan Binh? Dịch Hàng, Vi Quân, Cao Hoan, Kim Tiểu, Đàm Trăng, Đàm Điền, Bạch. Ta tưởng cô nương quang minh lỗi lạc, không ngờ trong lòng cũng cất giấu tâm tư. Ta muốn đi cũng phải chào hỏi một tiếng với chủ trọ chứ.
Chẳng lẽ còn phải xem sắc mặt của chủ trọ, là xem sắc mặt của Bảo Cát sắp dừng rồi. Cô hỏi xem người trong sa mạc có cho cô đi không? Ta không quan tâm. Cô quan tâm cái gì? Thứ ta tin. Cô tin cái gì? Bạch. Bạch. Bắn. Đại ca, đi mau. Đại ca, đi mau. Đi đi. Đi đi. Đi. Đi mau. Nhất định phải sống thật tốt. Hình Thiên. Hình Thiên, đi. Hình Thiên. Cô là người Bạch gia. Bạch Chứng Bang là cha ta. Bạch Chứng Bang đang ở đâu? Bạch Chứng Bang đang ở đâu? Ông ấy đã chết rồi. Sau khi cha ta tiêu diệt Lan Binh, mới nhận ra là bị kẻ khác lợi dụng. Ông ấy đã một lòng muốn lật lại vụ án cho Lan Binh, nhưng bị kẻ gian gài bẫy xung quân đánh cắp mật vệ. Ta không tin. Ta có thể giao mạng của ta cho ngươi, nhưng chiếc rương nhất định phải được đưa đến Kinh Thành. Ngươi hứa đưa rương đi cho ta, ngươi có thể lấy mạng ta bất cứ lúc nào. Mạng của cô không quan trọng đến vậy sao? Thứ trong rương quan trọng hơn tính mạng. Đây là thư viết tay của cha ta. Trong thư viết rõ ràng chuyện Lan Binh bị mưu hại năm xưa. Nó sẽ được trình lên hoàng thượng cùng với Đại Bác Mẫu. Triều đình có ý muốn từ bỏ bộ thất vệ Quan Tây. Cha ta nhiều lần dân thư, nhưng lại biệt tâm biệt tích. Hộ, lúc triều đình có được một lô đại bác từ thuyền buôn phúc Lãng Cát, Bạch, uy lực tầm bắn bỏ xa pháo của triều ta. Chỉ tiếc là chế tạo từ đồng nguyên chất hiếm có, rất khó mô phỏng. Cha ta là chuyên gia pháo, ông lập tức cải tạo pháo thành chất sắt. Như vậy thì có thể sản xuất hàng loạt. Ông ấy hỏi thăm thợ lành nghề khắp Tây Việt, cuối cùng đã tìm được độ tinh khiết và bề mặt chuẩn xác nhất, cải tạo pháo thành công. Tất cả đã chuẩn bị xong, lên đường. Cha ta và ta đóng giả làm lái buôn lạc đà, vận chuyển pháo sắc mẫu lên Kinh Thành. Ai mà ngờ vẫn bị lộ phong thanh. Lần này chúng ta vào Kinh, hành tung vô cùng bí mật, nhưng bọn lãng khách kia lại hiểu rõ tuyến đường của chúng ta đi như lòng bàn tay. Xem ra trong số cận thần bên cạnh hoàng đế có kẻ muốn ngăn chặn chúng ta vào Kinh. Ta đoán chính là kẻ năm xưa hãm hại Lan Binh. Kẻ gian. Bất kể xảy ra chuyện gì, chiếc rương bắt buộc phải được đưa đến Kinh Thành. Nhưng Lan Binh là cái dầm trong lòng ta. Sau khi đưa pháo sắc đến Kinh Thành, trừ việc khẩn cầu hoàng thượng giữ lại thất vệ, con còn phải xin người phúc thẩm lại vụ án của Lan Binh. Cha không thể để họ gánh chịu ô danh thiên cổ được. Đi. Đi. Thế đạo này phải trị, không trị thì đáng lo. Đi đi. Đi. Lý Chí Côn, Dương Ngũ, Di Quân. Khoan đã. Ta đi cùng cô.
Ngươi nghĩ kỹ chưa? Lý Chí Côn, Dương Ngũ, Di Quân. Ta nghĩ kỹ rồi. Chắc chắn là Bạch Lộc gạt huynh. Ta tin cô ấy. Vì cứu huynh, các huynh đệ đều chết trong tay Bạch Chứng Bang. Huynh quên rồi sao? Không có. Hôm nay Bạch Lộc không chết thì có lỗi với linh hồn của các vị huynh đệ ở trên trời. Kẻ thù thật sự không phải Bạch Chứng Bang. Kẻ thù ở ngay trước mắt. Ta nói lại lần nữa, hung thủ không phải Bạch Chứng Bang. Hôm nay các huynh đệ đều ở đây. Trước mặt mọi người huynh nói lại một lần nữa đi. Các huynh đệ, ta phải đưa Bạch Lộc lên kinh. Huynh biết huynh đang làm gì không? Biết. Dựa vào đâu mà huynh đi nạp mạng vì cô ta? Chưa chắc đã nạp mạng. Hồi trước huynh nói thế nào với ta? Muốn rời khỏi sa mạc này thì đừng hòng mang đi bất cứ thứ gì. Ta muốn thử xem. Vậy tại sao huynh không chịu thử gì ta? Tại sao lại là cô ta? Người khiến huynh có thể xả thân tại sao không phải là ta? Nếu muội như vậy ta cũng sẽ làm thế. Ta muốn huynh ở lại cùng mở nhà trọ với ta không tốt sao? Ta đã hứa rồi. Huynh hứa thì được ích gì? Huynh là kẻ ác miền Tây, không phải là đại hiệp miền Tây. Trước kia ta cũng nghĩ vậy. Nhưng bây giờ ta nghĩ con người phải tin vào chút gì đó. Huynh đừng đi được không vậy? Huynh đừng đi được không? Xin lỗi. Ai đấy? Ta. Cầm phổ cô muốn. Ta đã viết một bản cho cô. Cô khóc à? Không có. Cô nương thông minh sẽ có được thứ mình muốn một cách dễ dàng. Cô nương ngốc thì chỉ có số phận âm thầm rơi lệ thôi. Cô đang nói gì vậy? Trong lòng cô tự rõ. Khúc nhạc này tên là gì? Thập diện mai phục. Nhà trọ trong thập diện mai phục. Trong lòng cô chẳng phải cũng vậy ư? Cô đừng nói bóng nói gió nữa. Truy Mã thích nghe đàn thì cô học. Truy Mã thích uống rượu thì cô ủ. Cô chỉ sống vì huynh ấy, không đau lòng vì huynh ấy mới là lạ. Đừng nói nữa. Nếu ta là cô thì ta đã giữ chặt người đàn ông mình thích rồi. Ta không biết làm cách nào. Cách thì vẫn có đấy.
Chỉ cần tiêu diệt mầm họa. Bão cát bên ngoài dừng rồi. Bão cát trong nhà trọ lúc nào mới dừng được đây? Hình địa, ngươi làm gì vậy? Giết Bạch Long, ta bảo hắn làm như vậy đấy. Đại ca sẽ không đồng ý đâu. Hắn không còn là đại ca của chúng ta nữa. Ngươi nói xàm. Tiểu Mang tỷ, hai chúng ta đều được đại ca nhặt về từ sa mạc. Không có huynh ấy chúng ta đã mất mạng từ lâu. Bây giờ tỷ làm thế này là muốn ta đang giúp huynh ấy quay đầu là bờ. Chẳng lẽ để muốn nhìn huynh ấy đi nạp mạng thật sao? Cuối cùng vẫn không chịu tha cho ta. Ta hỏi cô, cho dù cô biết Truy Mã là Lan binh, cô cũng có thể không để lộ thân phận. Có phải cô đang cược huynh ấy sẽ giúp cô không? Giết cô! Dừng tay! Ra ngoài! Tiểu Mang! Tiểu Mang! Ta biết muội đang đợi ta theo đuổi muội, nhưng tại sao muội lại làm đến mức tuyệt tình thế này? Ngay cả huynh đệ mà huynh còn không giận, rốt cuộc ai tuyệt tình hơn? Muội mê hoặc các huynh đệ phản bội ta, bây giờ lại muốn đi cho xong chuyện sao? Nào huynh muốn giết ta sao? Mau bỏ đao xuống! Các người muốn làm gì? Truy Mã, ai cho ngươi gọi thẳng tên ta? Truy Mã, giết gã đàn bà kia, nếu không ta và ngươi cắt đứt ơn nghĩa. Ngươi đang uy hiếp ta à? Cút! Nhà trọ không giữ lại kẻ chống đối. Đại ca, đệ muốn giống bọn họ sao? Đi! Nhà trọ Tây Hành. Đi! Đi! Rượu Thiên Bảo. Tiểu Nhị, đến đây. Lấy cho bọn ta ít đồ ăn. Chỉ còn một nồi canh dê cuối cùng. Có lấy không? Lấy. Ông già này thật sự không chịu nổi nữa. Hôm nay phải về nghỉ ngơi cho khỏe. Ngươi làm gì đấy? Người già ăn trước, đừng cãi nữa. Ở đây ta lớn tuổi nhất, ta phải ăn trước. Dựa vào đâu? Dựa vào cái này. Chén canh dê này bọn ta lấy. Canh này ngươi không ăn được. Dựa vào đâu mà nói bọn ta không ăn được? Ăn được cũng không có phần ngươi. Phải biết thứ tự trước sau. Mời, ngươi cũng ăn đi. Dân. Các ngươi đánh dở chén đĩa thì phải đền theo giá tiền đấy. Ông chủ của các ngươi đâu? Gọi hắn ra đây. Một cái chén 20 văn tiền. Rượu hoa đào.
Ghi vào sổ nợ cho họ. Được. Tiền chén ta có thể đền, nhưng người của ta không còn. Ngươi đền thế nào đây? Người không còn. Đi đâu mất rồi? Trong nhà trọ xảy ra án mạng, tất cả mọi người đều không được rời khỏi đây. Hai người này dính cát đầy mình, dĩ nhiên là chết trong sa mạc. Không ở trong nhà trọ của ta, tất nhiên không liên quan đến ta. Cho dù không chết trong nhà trọ, cũng chắc chắn liên quan đến nhà trọ của ngươi. Gọi tất cả mọi người ra đây, ta phải hỏi cho kỹ. Chỗ ta có 3 người bỏ đi rồi, bây giờ chỉ còn lại 2 bọn ta. Người của ta đều ở đây. Bọn ta chỉ giết Di, không giết người. Vẫn còn một người. Đừng trốn nữa. Ai? Người phụ nữ kéo rương. Sao hả? Chột dạ à? Chuyện này nói sao với ngươi đây? Ngươi không nói, chỉ cần việc giao của ta ra đây, ta tự hỏi. Không thể nào. Sao lại không thể? Bởi vì cô ấy đã bỏ đi rồi. Đại ca tự tay nấu, mọi người có lộc ăn rồi. Đại ca, chén rượu này mời huynh. Huynh đệ xin lỗi huynh. Bọn ta không tin Bạch Lộc, bọn ta tin huynh. Đại ca, huynh về Trung Nguyên, bọn ta không cản. Nhưng hiện giờ tham quan nắm quyền, gian thần khắp nơi. Huynh làm vậy có ích gì? Chúng ta không thay đổi được thế đạo này, nhưng tuyệt đối không thể để thế đạo này thay đổi chúng ta. Tóm lại, bất kể huynh làm gì, ta cũng theo huynh. Năm xưa giặc oa vào thôn chúng ta, ta nói giết. Các đệ cùng làm lang binh với ta. Triều đình điều binh chống oa. Ta nói đi, các đệ theo ta chiến đấu gian khổ 3 năm, đánh oa xong bị kẻ khác hãm hại. Ta nói làm. Các đệ lại theo ta lưu vong đến đây. Có người nói trong lòng ta có nỗi sợ. Ta có. Ta sợ chính mình lúc trước. Nhưng hôm nay ta không sợ nữa. Ta phải ra ngoài nhìn xem. Nhìn xem con sông ở đầu thôn. Nhìn xem người thân của các huynh đệ. Nhìn xem kẻ thù hại chúng ta trông như thế nào. Còn phải xem mộ cha mẹ của ta, giúp ta nữa. Ta vừa quan sát một lượt. Đám người trong nhà kho trông chừng ngoài nhà trọ, băng cướp sa mạc trông chừng trong nhà trọ. Nếu muốn đưa Bạch Lộc và Chiếc Rương ra ngoài an toàn, ta có một cách. Cách thì để sau hẳn nói. Ta có chuyện muốn nói riêng với muội. Huynh không cần nói nhiều nữa. Ai ai cũng muốn dùng Bạch Lộc đến chỗ chết. Cô ấy tự có điểm khác biệt của cô ấy. Trái lại ta không muốn giết cô ấy nữa. Khẩu xà tâm Phật. Ta không muốn huynh đi làm đại hiệp, vì đại hiệp thuộc về những người trong thiên hạ. Còn huynh nên thuộc về ta.
Nhưng ta biết số phận của huynh đã định là phải cứu người trong thiên hạ. Vì vậy ta ở đây đợi huynh trở về, lại cùng mở nhà trọ với ta nhé. Đi, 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 đi. Ngươi chọc nhầm người rồi. Tả Thông Thủ. Vô tình. Đã nói canh về đó ngươi không ăn được mà. Nhà trọ không sát sanh. Nói ai cử các ngươi đến? Người phụ nữ này đúng là không đơn giản. Tiền lão đầu, Mạnh thư sinh, bây giờ 13 người đấu 6 người. Không biết Sa Vô Tình có đến giúp đỡ không? Cẩn thận! Tiểu Mang tỷ, Tiểu Mang tỷ, Tiểu Mang tỷ, Tiểu Mang tỷ. Lũ ngu xuẩn các ngươi, chỉ có bản lĩnh đầy mình, lại hoàn toàn không có chí hướng. Không ngờ kẻ chủ mưu đằng sau lại là cô. Ngươi nhầm rồi. Lý Công Công, thái giám nắm quyền tư lễ giám, mới là chủ nhân của hai lãng khách này. Vậy cô là ai? Ta là nghĩa nữ của Lý Công Công, đến giúp ông ấy quản lý tình hình ở Tây Dực. Sao nào, kẻ mặc quan phục cũng làm cướp sa mạc à? Việc buôn bán của thất vệ đều bị cướp sa mạc khống chế. Dĩ nhiên ta phải khống chế cướp sa mạc chỉ dựa vào cô. Còn ta nữa, đại công chúa của Sát Cáp Nhĩ, cộng thêm dũng sĩ hàng đầu. Cô nói sớm đi chứ. Cô muốn khống chế ta thế nào thì khống chế. Cô cần gì kéo người ngoài vào? Nghĩa phụ ta xem ta là quân cờ, nhưng sao ta có thể để người khác tùy ý thao túng chứ? Rốt cuộc cô muốn làm gì? Bọn ta muốn làm thất vệ thống nhất. Đợi bọn ta sáng tạo nên pháo của riêng mình, sẽ thống nhất Tây Dực, xây dựng một vương quốc độc lập. Cô lợi dụng bọn ta để cướp pháo. Nghĩa phụ cô lại sai lãng khách giết cha con Bạch Gia. Làm gì rối rắm quá vậy? Không dễ gì ta mới bảo nghĩa phụ đi thuyết phục hoàng đế, bảo hắn quyết định từ bỏ thất vệ có lợi cho hắn hơn. Nào ngờ Bạch Chính Bang lại nhảy ra. Ta chỉ có thể liên minh với đại công chúa của Sát Cáp Nhĩ thôi. Nói vậy là cô mang 5 thỏi vàng ra lừa bọn ta đến, là muốn khiến bọn ta cúi đầu xưng thần sao? Hoặc là để lại mạng ở đây. Các ngươi có thể nghĩ kỹ xem. Đi! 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 Không ổn rồi, bọn chúng vẫn còn mai phục. Quay về! Đi! Bọn ta nghĩ kỹ rồi. Chúng ta nghĩ kỹ rồi. Kỹ rồi. Viện binh của chúng ta đến rồi. Tiểu Mang! Tiểu Mang! Tiểu Mang tỷ! Tiểu Mang, đến đúng lúc lắm.
một tên cũng không tha. Ra tay. Được. Hồi trước ta đi theo huynh, chính vì huynh là anh hùng cái thế. Huynh có giả vờ thế nào ta cũng nhìn rõ được. Ta không bảo vệ tốt cho huynh. Đi đi, làm thế đạo này sạch sẽ một chút. Truy Mã, Tiểu Mang, ta không muốn huynh đi làm đại hiệp, vì đại hiệp thuộc về những người trong thiên hạ, còn huynh nên thuộc về ta. Nhưng ta biết số phận của huynh đã định là phải đi cứu người trong thiên hạ. Vì vậy ta ở đây đợi huynh trở về, lại cùng mở nhà trọ với ta nhé. Tiểu Mang, Tiểu Thất, giết sạch bọn chúng. Rõ. Quay lại đây. Cô không cần bạn nữa à? Đổ ở trên ngựa. Nếu muốn ra ngoài chỉ có thể đợi chúng cạn kiệt thuốc súng, nhưng phải làm sao mới ép chúng dùng hết đây? Đi. Cẩn thận. Đại Mạc thuộc về bọn ta, há có thể để người ngoài dở thói ngang ngược. Hùng Ngũ, Hùng Ngũ. Đám nhát gan, các ngươi. Lão Tiền, giao cho đàn bà trong nhà giúp ta.
Mạnh công tử. Mạnh công tử. Vô tình. Chắc chắn chúng hết thuốc súng rồi. Các người đi theo sau lưng ta, đợi lát nữa chúng ta tấn công ra ngoài. Bạch Lộc. Đi. Đi. Ở đây có ta, người đi giết Sa Vô Tình đi. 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 Bạch Lộc. Bạch Lộc. Đưa Rương đến Kinh Thành. Bạch Lộc. Ngươi chỉ có cái vỏ nam nhi, lại không hề có khí phách nam nhi. Chết không đáng tiếc. Trong lòng cô chỉ có dã tâm và ham muốn, là ác ma thật sự. Truy Mã, ngươi tưởng ngươi có thể thay đổi thế đạo này sao? Thay đổi được hay không ta không quan tâm, nhưng quyết không thể để hạng người như cô đạt được âm mưu.
Đại ca, hiện giờ tham quan nắm quyền, gian thần khắp nơi. Huynh làm như vậy có ích gì? Chúng ta không thay đổi được thế đạo này, nhưng tuyệt đối không thể để thế đạo này thay đổi chúng ta. Tiền lão gia, nhà trọ đành tặng cho ông đấy. Ông chủ Truy, bây giờ đi hướng nào đây? Kinh thành. Nếu chuyến đi này không trở về được thì tính sao? Vậy thì một đi. Không trở về. Đi. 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 1, 2, 3, bắt đầu. Ông chủ Truy, tên thật của cậu là gì? Ta định lập một cái bia cho cậu. Ta tên Tôn Ngộ Không, Ngộ Không trong Tôn Ngộ Không. Tiền lão gia, ông thì sao? Lão Hủ là Thừa Ân. Đừng chạy, quay lại lần nữa.